Ok. Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta quay trở lại với chuyên mục deck profile nhưng mà đổi gió một chút. Chúng ta quay trở về retro format, format 1103 và trước mặt chúng ta là bài thủ Đức Phạm. Mình là Đức Phạm. Đây là lần thứ hai mình thua chung kết retro tiếp. Chiều cùng bạn. Mình rất thích cái cúp ở kia, cái cúp Gadget đây. Tức là mình đã đặt hai chân vào cái cúp này nhưng mà đối thủ kêu mình ra, thế là mình không được cúp vậy ra. Vì mình rất thích cái cúp này nên là mình dành rất nhiều thời gian để nghiên cứu về 1103 và deck hero. Tuy nhiên là mình lại thua chung kết nên là đeo ý nghĩa lắm. Quá đen. Ok, về deck của mình thì có deck hero thì tại sao mình chơi deck hero? Tại vì trước format này mình có mua deck Lakia vì mình thấy deck là Tier S của Nhật Bản. Tuy nhiên mình thấy chỉ thua khi đi sau, liên tục bốc lên Normal Master. Nên là mình quyết định tìm sang deck khác, đi sau rồi có thể có deck bàn. Tại vì đây là một trong deck có thể thắng được cái thế mà trong khi bạn đánh một khoa nhiều là thủ lên CN và cộng sâu lầm thì chỉ có mỗi deck hero này có thể out được cái combo đấy là bằng cách dùng super bully. Đây là cách duy nhất đi thắng được. Còn nếu mà chơi các deck bình thường khác thì khả năng sẽ thua luôn từ lúc đấy rồi. Thì là lý do mình chơi hero. Và deck hero rất là flexible, tức là nó không mạnh với tất cả các kèo nhưng mà tất cả kèo nó đều như nhau. Thì về cơ bản deck 103 để chơi Airman, một Airman cả limit, không phải lúc nào Enzuko có sức Airman đâu mà sẽ tùy thuộc vào game state. Và việc dùng con này đúng cách để giúp để chiến thắng deck hero là chính. Tiếp theo thì ba Alu thì đây là card hero mạnh nhất của deck. Bitter của deck. Mình chơi hai Bowman. Mình chơi hai tại vì không chơi ba. Tại vì build mình sẽ không focus nhiều vào exit. Tại vì thực sự là cái toolbox exit của cái format này nó chưa mạnh như là cái format khác, sau như là khi có Dijin, có Heroic, có Abyss DOL thì cái toolbox của deck của exit thì rank 4 nó mạnh hơn. Tuy nhiên đối với mình ấy, và mình khi testing ấy, mình bốc lên nhiều loop của con này quá. Tuy nhiên là việc chơi hai con này thì sẽ dẫn đến là việc về sau top deck của mình khi mình có một lá mà Ezuko mà dùng mất hàng này rồi không có thứ ba. Đây là lý do mình thua chung kết đối thủ dùng con này 2 lần phút này nên mình thua. Tiếp theo là mình chơi cổ điển là Zekirot combo với Future và mình chơi thêm một bài Gunbuck. Tại sao combo với Gunbuck thì để mình boost siêu linh khi mình OTK, tức là Escuidao xích con này vào con này, sau đó dùng con này đẩy con này về, rồi anh cho bạn nữa rồi vứt bụp và Bowman. Ok. Sau đó là bạn sẽ có con này và hai con này nhảy lên. Nếu mà tay bạn Ezuko thì lại xoắn tốt. Nó sẽ được vào con quái Synchro mạnh nhất format. Đây, và xong đó bạn Synchro 3 này lên Chisula để kết nối thủ. Và khi mình chơi này ấy, khi mình chơi đủ nhiều bạn thấy là con Miracle sẽ rất là đẹp, bởi vì nếu mà đầu game rất là ngu, tức là bạn sẽ đắp mộ thì con Future giúp bạn sẽ đắp mộ rất là nhanh. Và nếu thực sự nếu khi mình chơi con này mình rất là muốn chơi con Hero Line để liên tục OTK đối thủ luôn. Tuy nhiên là điều này mình không chơi Hero Line có thể là thiếu sót thì nghĩ là khi chơi deck Future mình phải chơi con bóc để tung ra Chisula để OTK đối thủ. Ok, về spell để chơi Chisula. Và hồi trước đây mình có test một giải mình chơi deck Diva. Tuy nhiên thì con Diva sẽ rất đá với con Pot of Loyalty này, nếu con Future Fusion thì không. Thế rất là mạnh. Thì deck rất nhanh. Với cả cái mindset của mình khác với deck hero khác là tức là mình sẽ đánh control, cái deck của mình là luôn luôn là clear hàng sau đó sẽ có tham minh deck Future và chiến thắng. Ok, theo là về Ezuko, Rota, có CNC rồi. Các basic của hero này, Miracle. Vì build của mình muốn Resolve the Future nên là mình định chơi hai máy tè và chơi hai card này. Và rất mạnh bởi vì combo với giúp bạn có một sát 4 để combo lên. Tiếp theo về chat thì mình chơi control, thích control hơn là full combo bằng Arena thì mình vẫn chơi nhiều chắc. Đây này chắc mạnh bởi vì khi bạn super bully xong thì bạn cần phải có hàng phòng thủ để đấu lại với con chắc của bọn kia. Ví dụ như bạn super bully xong nhưng mà đối thủ vẫn có con chắc thì cơ bản cái deck CN nó vẫn comeback được, thế nên bạn cần phải có khi super bully xong thì vẫn phải có hàng sau để shut down deck đấy, vì deck đấy flop rất là kém. Sau đó bạn sẽ thắng nhờ Miracle hoặc là Hero Line hoặc là bằng các hero để beat down hai con này. Thì Future sẽ là cái target yêu thích của con này, vì con này sẽ luôn hoạt động được. Bởi vì bạn chơi rất là nhiều bạn thấy con này rất đẹp. Tuy nhiên là có tốt độc thì bạn sẽ tìm được Future sớm, hoặc có Future sớm được con này hoạt động thì sẽ dễ. Đây hai card đổi nhiều. Đây hai con này thì nó không khá mít nhưng mà kiểu không phải deck nào cũng mạnh ngay. Tuy nó không mạnh nhưng mà nó cũng là tác dụng để thắng. Hai con thì con này để đánh Miêu Mách hoặc là để đánh với Gachi hoặc là đánh với Synchro thì mình chơi này. Cùng là một card rất mạnh là còn ngày xưa mình chơi đi 3 thì phải sẽ đá, nhưng là con này có thể đá được flow kết lên thì mình sẽ đá này lên để tự lát này. Thì đây là về
main deck, extra deck chơi một Lakia thì con này để xa deck thì giải thích sao chơi con này. Deck của mình là deck G Hero vì mình sai một line spicy để tung ra con này trong xa deck. Tiếp theo là những con rank 4 bất kỳ. Mình đã suy nghĩ về việc chơi con Gitski để xúc đấu cơ về, nhưng mà mình mới chấp con mình chỉ ngu quá nên mình không chơi, và hai con Siguro mình chơi là Katato và con Chisura. Mình nghĩ chơi con TG, tuy nhiên con này sẽ rất mạnh đến kiểu tiền hữu dụng hơn thì đấy mình chơi con này, hoặc là Miromax đối thủ rất khó để ao này. Tiếp theo là 5 lá bài hero tình huống và 5 hệ 6 hệ đủ 6 hệ hero và Lightning chủ bài Shining. Một cái nữa chỉ trích về đánh Miromax khi mà bạn phải dùng spark đúng cách để ao mid timing của con Shining thì lên đây lý do mình chơi mấy tê bạn sẽ ách con này luôn luôn ở trên một chi build bắn này nó trên hai mấy tê bắn hai bẫy thì con này bị bắn thì mid timing thì không cầm lại được hai hero, thì đó lý do mình sai thêm cả đất tornado nữa để liên tục ách được chủ động ách con này để mid timing cho thủ. Nói chung là mình nghĩ cách chiến thắng trong Miromax nếu như bỏ qua lắc là bạn có thể bốc heavy bốc Miracle và Super Bully thì sử dụng con này đúng cách để lúc bạn out tempo đối thủ này. Tuy nhiên là mình có out tempo nhưng mà đối thủ vẫn Super Bully và Miracle mình có thua, thì đôi khi đối thủ may hơn mình thì mình chịu thôi. Bây giờ về Sadic thì mình rất là sợ cái kèo deck Six Sam Lại Six Sam và để Spicy deck đánh Six Sam Spicy deck hai tham lốt chúa tể thời gian Metaion, tức là mình thua rất nhiều game khi đối thủ tung ra nát đít nhưng mình có con này, và đối thủ sẽ thường sẽ sai out sâu lầm và giữ lại BTH thôi, nhưng con này sẽ counter BTH và con này ví dụ như khi đánh những kèo tiên khi đi sau hoặc là đánh với deck hoặc là có Critia thì mình luôn có con này trong trường hợp mình sẽ giữ lại mình sẽ sai một con này vào, bởi vì Pot of Quality sẽ đào lên một cái gì đấy để out được con Chisula một cách chủ động mà không phải là sử dụng Gemini Spark để trừ đi, sẽ cần 2 card thì con này 1 card, thì con này về theory là thế nhưng mà cơ bản thì cũng chưa hoạt động lắm. Thế là nó sẽ mạnh hơn là khi bạn đánh với deck Cia là bạn đúng rồi. Tức là cách để chiến thắng deck Cia là bạn úp này xong đầu đấm con Snowmaster thì nó sẽ bảo kê thay thế chết được, và hoặc là bị chậm quá sẽ summon lên lấy thuốc bắn rồi sẽ out đúng, thì mình nghĩ con này sẽ chủ động hơn thì con này kinh. Và cuối cùng 2 Spicy deck là đánh 3 Spicy này Way 3 con này giúp mình chiến thắng ở top 8 với bộ bài Mai Tình Dandelion Debris, thì bộ bài rất là slow nhưng mà nó sẽ rất mạnh khi đánh với cái deck này ở chỗ là khi đã set up được Rico mà summon áo nước đấm vào rất là ngu, nhưng con này sẽ giải quyết được tình huống đấy, tức là khi này đấm vào early game thì đối thủ sẽ chọn bắn con này thì mình sẽ còn con này cho sau nữa để đấm tiếp, hoặc là khi mà ở mid game mà khi bốc cái con này mà đối thủ Rico thì đối thủ sẽ biết bắn con này hay là bẫy, bởi vì nếu như không bắn này cho sau bạn sẽ tung ra được Lakia thì sẽ rất áp lực cái bộ đấy và cộng với bẫy của bạn đó. Đấy, thì hoặc đánh với gắt ghét nữa, tức là con này sẽ chủ động hơn skill range sẽ mất 1000 máu và chưa chắc là đã sẽ thắng được chiến thắng đấy, bởi vì đối thủ tung ra tầm một cái to để đàn áp mình, nhưng mình có con này lúc đầu mình rất là chủ động và có con này sẽ counter con gimmick puppet đấy, con puppet bắt về ấy. Puppet plan Kể cả đi trước mình có sang này vào thì mình đã chiến thắng 2-0 được con này. Đối thủ set Dandelion mình đấm con này xong lên Lakia thắng luôn. Tiếp theo là về Gian Chuân về để combo Utica Future Fusion. Nếu như mình đúng mình sẽ chơi thêm hòm và Early Line để Utica. Tiếp theo là để đắc không đi sau với nhiều kèo. Tiếp theo là để sai với bộ mình cực ghét là bộ Six Samurai. Lại là Six Samurai. Khi đi sau nha thì sai ao BTH ra là cho hai này nào. Thì con này sẽ deal được với con chắc của bọn Six Samurai. Tức là đối thủ bị Amazien mà muốn comeback được thì phải dùng sinh 2 rồi Synchro, thì đấy con này sẽ tiêu diệt được CM thứ 2. Đó thì cái theory của mình con này. Ngoài ra mình không sai được cả. Con này để đánh với Six Samurai khi đi trước, con này để đánh với Six Samurai và middle phía trước, con này để đánh middle. Đây là tất cả deck gì. Mình thấy deck mình build khá là perfect. Mình build hơi khác so với deck hero có trên mạng. Nghĩ là đấy là lý do giúp mình vào top và mình thắng rất nhiều game nhờ mình chủ động Future Fusion vứt ra Zephyros rồi lại để Zephyros rồi lại Miracle rồi đấm một phát Super Bully. Tuy là combo móc bạc cả nhưng mà khi đánh đủ lâu thì tay sẽ mạnh như thế và sẽ kết liễu được đối thủ chứ không phải là đánh để trả lượt cho đối thủ ấy. Với deck hero mà bị trả lượt thì sau sẽ bị sốc down ấy, bị comeback lại. Thì đây là deck và cái format là 1-3 mình thấy format này cũng khá tệ, cũng không hay lắm. Bởi vì khi đi trước thì người chiến thắng sẽ rất là nhiều lợi thế, nhất là khi đánh với deck CN. Ok. Cái deck của mình biết đâu đấy mình sẽ lần sau vậy có format retro redo hay là gì đấy lại về nhìn tiếp chẳng hạn. Bạn hướng tới siêu vô địch chứ. Cảm ơn các bạn. Michael Ballack.